Xin chào tất cả mọi người. Tắc đường quá, rảnh rỗi không biết làm gì nên là tranh thủ quay video gửi các bạn một số cái thông tin. Hiện tại lúc này là 6 giờ 14 phút chiều. Sau cơn mưa thì đường tắc khủng khiếp và tôi đang di chuyển trên đường từ Lê Trọng Tấn ra Quang Trung, Hà Đông. Một đoạn đường vừa rồi tôi từ cái chỗ cửa hàng ô tô đi ra mà tới chỗ điểm này là khoảng 3 km thôi. Nhưng mà tôi đã mất thời gian đâu đó là mất đúng nửa tiếng, từ 6 giờ kém 15. Đó, nửa tiếng để đi được khoảng tầm hơn 2 km. Và điều mà mọi người quan tâm nhất có lẽ đó chính là phần pin. Thế thì điều kiện đường như thế này thì pin tốn không? Lúc đầu thì quên tôi chưa quay, nhưng mà tôi xuất phát lúc pin chính xác là 61%. Thì bây giờ sau 30 phút tắc đường, quãng đường di chuyển chỉ được hơn 2 cây gì đó, thì pin tụt xuống mất 2%, xuống 59%. Đấy. Và tất nhiên các bạn có thể nhìn thấy là các cái điều kiện để điều hòa, ghế thông gió là mát thì tôi vẫn duy trì. Đó. Nhích một đoạn đường này nhích rất lâu. Tắc khủng khiếp. Tắc như này đi xe máy các bạn để đi hết lên làn BRT lại nhanh. Đấy, xe cấp cứu cứu thương thì đi qua đó ok, chứ còn các xe thường thì không thể đi qua đó được. Vâng, và hôm nay thì tôi cũng chia sẻ luôn là tôi có thực hiện một cái hành trình từ nhà mình ở chỗ An Khánh gần Vinhome Thăng Long, mà theo lộ trình qua Hà Đông, định qua lấy cái đăng ký xe mà họ hẹn 2 ngày, từ thứ Hai đến nay thứ Sáu đến vẫn chưa có. Cô hình như là thiếu tá xinh xắn trả lời: anh ơi anh thông cảm, sếp mới em ký hơi chậm. Rồi là cô ấy chìa cái một loạt cái đăng ký xe, có những số trên số mình, có số dưới nhưng mà lại chẳng có số của mình, mà anh thông cảm đến thứ Hai anh đến lấy. Đó thì là tôi có đi cái lộ trình ra Hà Đông, sau đó thì qua Nguyễn Trãi, rồi Khuất Duy Tiến lên Lê Đức Thọ và qua Phúc Thắng, Vĩnh Phúc, rồi trở lại. Tổng quãng đường mà khi quay trở lại Hà Nội là lúc đó hơn 80 cây, và phần trăm pin tiêu hao từ 84% xuống 64%. Và chiều nay thì tôi đi tiếp đấy, thì cho thời điểm này kể cả tắc đường, kể cả các loại dừng đỗ mấy tiếng đồng hồ để lắp thêm cái cam hành trình, thì giờ là tổng quãng đường di chuyển là 92 km, và dung lượng pin tiêu hao từ 84 xuống 59 thì là 25%. Chia ra như vậy, cái hiệu suất tương đối họ tính là 19,2 kWh 100 km. Nhớ lại cái video trước tôi làm chạy trên đường cao tốc mà 360 km đó, thì hiệu suất là 20,4 kW. Điều đó cho thấy là sao? Thực tế đi đường hỗn hợp, đường tắc thì lượng pin tiêu hao của xe điện VF8 này không quá nhiều. Và với con số khoảng 92 km này, tôi chia 1% pin đi được gần 3,7 km. Con số này tôi nghĩ là rất ổn khi mà chạy trong cái điều kiện đường hỗn hợp. Nếu điều kiện đường thuận lợi hơn, tôi tin rằng kết quả còn tốt hơn. Đấy. Biết là các bạn có nhìn rõ không? Năm 59%. Đường vẫn rất tắc. Đường Quang Trung ngay trước mặt kia rồi mà vẫn còn xa lắm. Đây, tốc độ di chuyển trong cái hành trình từ sáng đến giờ
của tôi trung bình là 31,8 km/h thôi. Có lẽ rất nhiều người sẽ nhìn con số này và nói là ôi quá chậm, quá thấp. Nhưng thực tế thì chúng ta phải nhớ rằng là đây là tốc độ trung bình, có những lúc cao lúc thấp, cũng như là các bạn băn khoăn vào rồi sao chạy cao tốc mà chạy chậm thế. Bởi vì có lúc chạy được 100 nhưng có những lúc phải quay đầu, phải đi chậm dừng đèn đỏ các loại, có những lúc tốc độ bằng 0 km như vừa rồi, hay là tốc độ cao hơn vài chục km/h, nhưng đường hỗn hợp như vậy là không hề thấp lắm. Theo nghiên cứu của Piaggio Việt Nam ấy, thì họ nói rằng là tốc độ trung bình mà họ nghiên cứu đối với người đi xe máy ở Việt Nam đâu đó chỉ hơn 20 cây/giờ thôi, đâu đó hình như 25 đấy. Đấy. Các bạn vẫn nói là thấp nhưng thực tế nó là như vậy đấy. Đi đường nội đô rồi đi nhích như này thì con số đó ở trong một số trường hợp còn cao ấy. Vâng, đấy các bạn có thể thấy là ở thời điểm này thì đã thấy tia hy vọng rồi đấy. Trước mắt là đường Quang Trung rồi, gặp cái đèn đỏ tới 95 giây. Nốt cái đèn đỏ này là tôi có thể rẽ được đây. Đấy, lượng pin rồi là điều hòa. Nhưng tôi thì ở bây giờ thời điểm này thời tiết nó cũng mát nên tôi chỉ đặt mức gió nhỏ một thôi. Còn ghế đây, đấy, ghế lái ở vị trí lái để thông gió là mát mức 2, vậy thôi. Đấy. Còn nhiệt độ tự động hai bên thì bên 21, 22 nó nhẹ nhàng. Thực ra thì cũng như M24, cái điều hòa này bật lên con số thật đấy, nhưng mà nếu không nhấn vào nút điều hòa này thì là nó không phải là cái AC, không có mát ra đâu các bạn nhé. Đấy. Nên là vẫn phải có cái thao tác nhấn vào nút điều hòa. Và còn cái màn hình hút, một số bạn quan tâm hỏi tại sao không thấy có. Chính xác là mỗi lần khởi động thì màn hình này phải đặt lại một cái thì nó mới hiện đi. Này các bạn có thể nhìn thấy, không biết nhìn rõ được không, con số đang là 0 km. Đó. Rồi. Đấy, cái chỗ màn hình hút này có thể hiển thị các cái màu khác nhau, 3 màu: màu xanh lơ, xanh lá, trắng. Ok, đi được rồi. Vâng, như vậy là tới ngã tư đã thoát rồi. Một vài thông tin sơ bộ như vậy. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.